Đây là nghề nguy hiểm nhất thế giới, đồng thời cũng là nghề kiếm tiền khủng nhất. Họ chính là những thợ săn đầm lầy lừng danh nước Mỹ, tại vùng đầm lầy cực nam bang Louisiana. Nơi đây quanh năm sinh sống hơn 3 triệu con cá sấu mõm ngắn khổng lồ hung bạo. Để ngăn chúng sinh sôi mất kiểm soát, chính quyền địa phương mỗi năm đều mở một tháng săn cá sấu. Người đàn ông này phát hiện trên mặt nước một con cá sấu đang nằm ngửa 4 chân dựa vào vết thương ở phần bụng. Hung thủ rất có thể chính là Đại Hắc trong truyền thuyết. Đại Hắc hiện là con cá sấu mõm ngắn lớn nhất được biết đến trên con sông này. Hai cha con kéo con cá sấu lên thuyền với chiều dài như thế này, đáng lẽ nó có thể bán được 3.000 đô la, nhưng vì bị mất một chân, giá trị của nó giảm ít nhất một nửa. Ngay sau đó, hai người tới điểm bẫy tiếp theo. Joey phát hiện dấu chân cá sấu bên bờ, ông lập tức bảo con trai chuẩn bị sẵn vợt kiểu Mỹ. Khi Joey chậm rãi kéo sợi dây câu, một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ vùng vẫy nổi lên, liên tục xoay tử thần để cố thoát khỏi kiểm soát. Nhưng Joey con không định cho nó cơ hội bỏ chạy. Sau 2 tiếng súng liên tiếp, anh đã kết thúc mạng sống con cá sấu này, vì thân hình nó quá đồ sộ. Hai cha con hợp sức vẫn khó lòng kéo lên thuyền nhỏ. Nhìn kỹ lại, họ mới phát hiện con cá sấu này cũng mất một chân. Quan sát vết thương trên cơ thể nó, Joey chắc chắn đây không phải Đại Hắc mà ông muốn bắt, bởi chiều dài của Đại Hắc còn lớn hơn nó nhiều. Đi chưa được bao lâu, họ lại phát hiện bên bờ sông xác một con linh dương đã chết. Joey con nhanh quyết định treo xác linh dương lên cành cây làm mồi, hy vọng khi quay lại sẽ có con mồi mắc câu. Cùng lúc đó, ở cách đó 100 km, cha con sẽ nhận được một nhiệm vụ nguy hiểm. Trong suốt 1 năm qua, một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ mang mật danh sư tử thường phát ra tiếng gầm vào ban đêm, khiến cư dân địa phương mất ngủ triền miên. Để bắt được sư tử, hai cha con đã đặt mồi tại vùng nước nơi con cá sấu gầm lên lần cuối. Quả nhiên không lâu sau, họ phát hiện một sợi dây bẫy căng cứng dưới gốc cây, rất có thể đã có cá sấu mắc câu. Khi Willy liên tục kéo dây, con cá sấu dưới nước bắt đầu vùng vẫy dữ dội, thỉnh thoảng còn phát ra tiếng gầm vang trời. Hai cha con lập tức xác định đây chính là con sư tử. James vốn định chờ cá sấu lộ hẳn lên rồi mới nổ súng, nhưng con sư tử này cực kỳ khôn ngoan, nó liên tục vặn mình dữ dội, rồi bất ngờ lật người một cú, hàm răng sắc nhọn dễ dàng cắn đứt sợi dây chịu lực 1000 pound, sau đó nghênh ngang biến mất dưới mặt nước. Điều này khiến James tức đến phát điên, ông thề sẽ không dừng lại nếu chưa bắt được sư tử. Trong lúc đó, quay lại phía đội của Troy, vì hôm qua chỉ mải truy tìm bố già nên họ không bắt đủ số cá sấu như mong muốn. Vì vậy hôm nay Troy quyết định tiến vào một vùng đầm lầy chưa ai đặt chân tới, nhưng rất nhanh, hai người bị một con đập tạm thời chắn ngang đường đi. Nhìn hai con cá sấu ở vùng nước bên kia, Troy tất nhiên không thể chịu bỏ cuộc. Sau khi quan sát địa hình xung quanh, ông quyết định dùng cách hoang dã nhất để vượt qua con đập, chuẩn bị vào vị trí. Ôi trời ơi! Cứ như vậy, Troy đã thành công cho chiếc thuyền bay sang bờ bên kia. Màn xử lý táo bạo này khiến trợ thủ bên cạnh chết lặng. Ngay sau đó, hai người lập tức tới ven sông để đặt dây bẫy. Tài nguyên ở vùng nước này quả nhiên rất dồi dào. Chẳng bao lâu, đã có một con cá sấu dưới nước cắn câu. Troy vội tiến lên kéo chặt sợi dây. Sau một hồi vật lộn kịch liệt, Clint dùng khẩu súng săn kiểu Mỹ bắn một phát kết liễu nó. Con cá sấu mõm ngắn này nặng khoảng 250 kg, ít nhất cũng đáng giá 1.800 đô la. So với bên này, cha con Paul ở phía khác hôm nay lại không may mắn như vậy. Dù hai người thuận lợi bắt được 4 con cá sấu, nhưng vì kích thước quá nhỏ nên chẳng đáng bao nhiêu. Điều này khiến Paul vô cùng chán nản. Nhưng cảnh tượng xảy ra ngay sau đó lại càng khiến tâm trạng hai cha con tệ hơn. Khi Paul quay lại điểm bẫy hôm qua để thu hồi dây câu, ông phát hiện sợi dây đã bị cắt rất gọn. Rõ ràng có thợ săn khác đã cướp mất con mồi. Trộm con mồi của người khác là hành vi vô cùng đáng khinh ở địa phương. Lúc này, hai cha con không còn tâm trạng săn cá sấu mà quyết định tìm ra tên trộm để đối chất. Sau cả buổi chiều tìm kiếm, cuối cùng họ cũng tìm thấy hai thợ săn đã bị che mặt bằng hiệu ứng làm mờ. Còn chưa kịp mở lời, hai người kia đã chỉ trỏ về phía cha con họ. Lời lẽ cũng vô cùng khó nghe, không những không thừa nhận mình trộm cá sấu, họ còn quay ngược lại vu oan Paul cướp khu săn của họ. Điều này khiến Paul tức điên người. Nếu không có ekip chương trình ở đó, có lẽ nơi này đã nhanh chóng nổ ra một màn đấu súng căng thẳng. Nhưng người Mỹ cũng coi trọng chuyện nói lý hơn động tay. Sau một hồi khẩu chiến gay gắt, hai đội chỉ đành chia tay trong bực bội. Hai cha con hoàn toàn mất hết hứng thú săn tiếp. Cùng lúc đó, đội của Troy lại tiếp tục có thu hoạch. Nhưng con cá sấu mắc câu lần này cực kỳ hung dữ, há cái miệng đỏ lòm lao thẳng về phía Troy. Nhưng đáng tiếc, con này lại quá nhỏ, hoàn toàn không phải đối thủ của Troy. Ngay khoảnh khắc đầu cá sấu lộ hẳn khỏi mặt nước, trợ thủ Clint đã chuẩn bị sẵn khẩu súng săn trong tay. Nhưng anh lại phạm đúng sai lầm giống Tommy. Trong lúc nạp đạn, con cá sấu nhỏ hung hãn ấy đã tự nhảy lên. Clint chớp thời cơ áp sát bắn một phát kết liễu nó. Cảnh này khiến Troy sợ đến đứng hình. Nếu phát súng đó bắn thủng chiếc thuyền, có lẽ tối nay cả hai đã nằm lại trong đầm lầy. Lúc này tải trọng trên thuyền đã vượt quá 1 tấn. Để an toàn, Troy quyết định quay về cảng giao hàng trước. Chuyển sang phía cha con James. Sau suốt cả buổi chiều lần theo dấu vết, cuối cùng họ cũng tìm thấy bóng dáng sư tử. Nó kéo theo dây câu rồi chui vào bụi lau sậy. Người con Willy quyết định mạo hiểm xuống tìm dây, nhưng vì tầm nhìn bị che khuất, người cha liên tục khuyên con quay lại thuyền. Willy không làm theo mà tiếp tục lấn sâu vào bụi lau. Rất nhanh, anh đã phát hiện con cá sấu trong đám lau sậy. Willy lập tức rút dao găm ra, chớp đúng thời cơ đâm thẳng vào đầu con cá sấu. Chỉ với một nhát dao, anh đã kết liễu thành công con sư tử này. James nhìn con trai với vẻ đầy lo lắng, nhưng trên gương mặt cũng hiện rõ niềm tự hào. Có được khoản tiền thưởng lớn từ sư tử, hai cha con quyết định kết thúc cuộc săn hôm nay. Chưa từng thấy người phụ nữ nào đỉnh đến vậy. Con cá sấu dưới nước vừa mới ngoi lên lấy hơi, đã bị người phụ nữ dùng khẩu Winchester bắn trúng ngay đỉnh đầu. Do viên đạn không trúng điểm chí mạng, con cá sấu bị thương nặng lập tức vùng vẫy rồi biến mất dưới mặt nước. Theo kinh nghiệm săn cá sấu nhiều năm của chị em Lick,
con cá sấu trúng đạn này sẽ không sống quá nửa tiếng. Nhưng để tránh nó chết ở vùng nước khác, hai chị em lập tức quyết định xuống sông truy bắt. Để đề phòng bị sinh vật dưới nước tấn công, Blake đổi khẩu Winchester sang một khẩu súng lục ổ xoay bạc cỡ nòng 22. Ưu điểm của súng lục ổ xoay là nhỏ gọn, tiện lợi, nhưng vẫn có sức sát thương rất mạnh. Không lâu sau, hai chị em đã tìm thấy dấu vết con cá sấu bị thương trên sông. Chris cầm cây lao trên tay, liên tục mở đường phía trước, cho đến khi dồn con cá sấu vào bờ. Lúc này Blake vội leo lên bờ, chuẩn bị sẵn vợt kiểu Mỹ, để Chris ở dưới nước cầm lao đối đầu với con cá sấu. Khi phần đầu dính máu đỏ dần nổi lên mặt nước, điều đó cho thấy con cá sấu đang ở ngay bên dưới họ. Ngay sau đó, Blake nhận lấy cây lao rồi đâm mạnh xuống. Lần này cô đã đâm trúng thân con cá sấu. Cùng lúc ấy, Blake nhanh chóng đưa cây lao lại cho Chris, còn mình rút súng ra, bắn một phát kết liễu con cá sấu. Dù con cá sấu này không quá lớn, nhưng vì nó thường xuyên tập kích gia súc ở các nông trại gần đó, chủ nông trại cuối cùng vẫn treo thưởng $2.000. Khi ngày thứ hai của mùa săn cá sấu bắt đầu, cha con Tommy cũng từ sáng sớm đã tiến vào vùng đầm lầy. Vì mùa trước Tommy đã gây ra khá nhiều chuyện, cha anh Joe không đặt quá nhiều hy vọng vào mùa. Vì vậy năm nay ông chỉ mua 300 thẻ săn cá sấu. Để khiến cậu con trai nghịch tử đáng tin hơn, Joe đặt ra quy định mỗi ngày họ phải bắt đủ 30 con cá sấu mới được nghỉ. Rất nhanh, hai cha con phát hiện dưới một gốc cây có dấu hiệu cá sấu cắn câu. Joe lập tức thò tay xuống nước tìm dây câu. Khi tiếng gầm dưới nước vang lên, một con cá sấu mõm ngắn vùng vẫy nổi lên mặt nước. Lần này Tommy thể hiện khá tốt, anh chớp đúng thời cơ bắn một phát lấy mạng con cá sấu. Đúng lúc hai cha con vui vẻ kéo cá sấu lên thuyền, Joe dùng sức quá mạnh nên bị trẹo lưng. Cơn đau bất ngờ khiến sắc mặt ông lập tức thay đổi. Ông vốn định nghỉ trên thuyền một lát, nhưng họ rất nhanh lại phát hiện thêm một con cá sấu đã cắn. Joe vội tiến lên kéo dây bẫy. Con cá sấu cũng bắt đầu xoay tử thần dữ dội dưới nước. Điều này khiến Joe vốn đang đau lưng gần như sụp đổ. May mà Tommy kịp thời bắn bồi, không để nó thoát. Nhưng sau 2 lần giằng co liên tiếp, người cha Joe đã hoàn toàn mất khả năng chiến đấu. Cơn đau dữ dội khiến mặt ông đỏ bừng. Lúc này Tommy bên cạnh cũng lo lắng nhìn cha, nhưng với một người đàn ông kiêu hãnh, ông không cần sự thương hại. Joe tuyên bố mình có thể chịu đau để bắt đủ 30 con cá sấu. Nhưng rất nhanh, khi họ kéo con cá sấu thứ 3 mắc câu, Joe lần này ngã thẳng xuống thuyền, thậm chí không còn sức để đứng dậy. Tommy tuy thường không đáng tin, nhưng thấy cha già như vậy, anh vô cùng xót xa. Vì thế anh quyết định kết thúc cuộc săn hôm nay, đưa cha về dưỡng thương. Dù nghèo đến đâu cũng không thể bán mạng vì tiền. Cùng lúc đó, chàng trai lực lưỡng Willy cũng tới khu săn trong đầm lầy, nhưng lần này trợ thủ của anh không phải cha mình, mà là em trai ruột Randy. Ban đầu hai anh em xuất phát với khí thế hừng hực, nhưng rất nhanh, một con cá chép châu Á bất ngờ nhảy lên, đập thẳng vào bụng Randy, khiến cậu đau đến không đứng thẳng nổi. Tuy không quá nghiêm trọng, nhưng bị một con cá nặng 15 kg tông vào như vậy thì ai cũng khó chịu nổi. Sau khi nghỉ một lát, Randy ném thẳng con cá ấy trở lại xuống nước. Rất nhanh, Willy phát hiện trên mặt nước phía xa một vệt bong bóng kéo thành đường. Bên dưới vệt bong bóng chắc chắn có một con cá sấu khổng lồ. Willy vội lấy móc 3 chấu ra, rồi ra lệnh cho em trai lái thuyền tới chỗ bong bóng. Chỉ thấy anh thuần thục ném móc câu ra, quả nhiên móc chính xác vào con cá sấu dưới nước. Sau một hồi giằng co dữ dội, Randy dùng khẩu súng ngắm bắn bồi kết liễu con cá sấu. Con này nặng tới 350 kg, chắc chắn có thể bán được giá cao. Nhưng chuyến săn lần này không phải để xem Willy biểu diễn, mà là để rèn em trai Randy trở thành một thợ săn thực thụ. Không lâu sau, Willy lại phát hiện dấu vết của một con cá sấu mõm ngắn rất lớn đang bơi nhanh giữa dòng sông. Lần này đến lượt Randy ném móc. Willy đứng bên cạnh chỉ huy em trai, nhưng Randy ném móc liên tiếp 2 lần đều trượt sạch. Lúc này con cá sấu dưới nước đã rời đi. Hai người quyết định chờ giữa sông, đợi nó ngoi đầu lên lần nữa. Rất nhanh, con cá sấu lại nổi đầu lên mặt nước. Randy chớp đúng thời cơ, một lần nữa ném móc câu ra. Khi một lực kéo cực mạnh truyền tới, Randy đã móc trúng con cá sấu. Willy lập tức lấy khẩu súng săn ra, kết thúc mạng sống của nó. Con cá sấu này nặng tới 450 kg, gần như dài bằng cả chiếc thuyền của họ. Vì không còn nhiều thẻ cá sấu, hai anh em quyết định quay về báo cáo thành quả. Khi người cha James nhìn thấy con cá sấu mà cậu con út bắt được, trên mặt ông hiện rõ vẻ mãn nguyện. Khi bạn còn đang nhảy nhót trong quán bar, hai chàng trai 21 tuổi trước mắt đã bắt đầu hành trình lập nghiệp giữa vùng đầm lầy. Con thuyền của họ là đi thuê, súng là đi mượn, thậm chí cả thẻ săn cá sấu trong tay cũng là do đàn anh chia cho. Vì bang Louisiana quanh năm tràn ngập cá sấu mõm ngắn, nên để bảo vệ môi trường sinh thái, mỗi năm chính phủ phát ra 30.000 thẻ cá sấu cho 2.000 thợ săn đầm lầy tranh mua. Trong cuộc cạnh tranh khốc liệt ấy, chỉ những thợ săn có tài chính mạnh và quan hệ tốt mới mua được số lượng lớn thẻ cá sấu. Vì vậy Austin và Blake, mới 21 tuổi, đã xin đàn anh 5 thẻ săn cá sấu, nhưng điều đó không có nghĩa là miễn phí. Hai anh em hứa sẽ chia một nửa số tiền săn cá sấu kiếm được cho đàn anh. Hai người phát hiện dưới một gốc cây một con cá sấu mõm ngắn đã Blake vội làm theo các thợ săn khác, tiến lên kéo căng dây bẫy. May mà con cá sấu này không quá lớn. Sau một hồi vật lộn dữ dội, Austin bên cạnh dùng khẩu súng săn bắn một phát trúng con cá sấu. Thấy nó không còn động tĩnh, hai người phấn khích kéo nó lên thuyền. Nhưng rất nhanh họ phát hiện con cá sấu này vẫn chưa chết, nó bắt đầu điên cuồng vặn mình trên thuyền, khiến hai anh em tân binh hoảng loạn. Để tránh nó cắn chết chú chó cưng, hai người hợp sức dùng gậy gỗ và xẻng khống chế con cá sấu, rồi áp sát bắn thêm một phát. Lần này nó mới chết hẳn. Blake bực tức nhắc Austin rằng lần sau phải bắn vào đầu. Vừa dứt lời, họ lại phát hiện phía trước có một sợi dây bẫy đang căng. Lần này mắc câu là một con cá sấu nhỏ. Rút kinh nghiệm lần trước, Austin lần này nhắm thẳng vào đầu
và bắn một phát hạ gục con cá sấu nhỏ. Nhưng lúc này hai anh em chẳng vui nổi, vì cá sấu nhỏ không đáng tiền, nếu bắt cả thuyền toàn cá sấu con về, không chỉ làm mất danh tiếng của họ, mà còn chặn luôn đường kiếm tiền sau này. Để lại ấn tượng tốt với đàn anh, hai anh em quyết định dùng 3 thẻ còn lại để săn cá sấu lớn. Cùng lúc đó, Tommy ở phía bên kia cũng tới đầm lầy từ sớm để săn bắt, vì hôm qua cha anh, Joe, bị trẹo lưng khi kéo cá sấu, nên hôm nay Tommy phải một mình gánh trọng trách săn bắt. Để không khiến cha thất vọng, anh quyết định phải làm rạng danh gia tộc. Rất nhanh, Tommy phát hiện trong bụi lau có một con cá sấu đã cắn câu nhưng chưa bị móc chặt hoàn toàn. Nó có thể vùng thoát bất cứ lúc nào. Tommy lái thuyền sát vào bờ, cầm khẩu súng săn rồi lao tới. Nhân lúc con cá sấu vừa dừng xoay tử thần, Tommy bắn một phát hạ gục nó. Con này dài 3 mét, nặng tới 400 kg, muốn một mình kéo nó lên thuyền nhỏ là điều không thể. May là Tommy đã chuẩn bị sẵn dòng dọc từ trước, nên nhanh chóng kéo được con quái vật lên thuyền. Phải công nhận rằng cậu con trai ngỗ nghịch này lúc quan trọng lại khá đáng tin. Chuyển tới phía chị em Lick ở cách đó 150 km, họ đang tiến tới một vùng đầm lầy mang tên vùng đất quái vật. Đúng như tên gọi, vùng nước này từng xuất hiện rất nhiều cá sấu khổng lồ. Ngay từ 100 năm trước, thợ săn địa phương từng hạ gục tại đây một con cá sấu mõm ngắn siêu. Theo cách đo bằng khẩu súng săn, con cá sấu ấy dài tới 19,2 feet, tức khoảng 6 mét. Yêu cầu của chị em Lick không cao đến vậy, chỉ cần bắt được một con dài 5 mét là họ đã mãn nguyện. Rất nhanh, hai chị em phát hiện dưới đám hoa súng một sợi dây câu đang căng cứng. Nhưng kỳ lạ là khi Lick dốc hết sức kéo dây về, dưới nước lại không hề có dấu hiệu vùng vẫy. Cho đến khi cái đầu cá sấu khổng lồ bị kéo lên mặt nước, con cá sấu vẫn không hề có ý định phản kháng. Lick cứ tưởng nó đã chết dưới nước, nhưng ngay khi hai người vừa mất cảnh giác, con cá sấu lập tức vùng vẫy dữ dội, sức kéo khủng khiếp suýt nữa lôi cả chiếc thuyền đi. Cuối cùng nó lặn mạnh trở lại xuống nước. Thấy vậy, Lick vội chuẩn bị khẩu súng cỡ nòng 22. Ngay khoảnh khắc cá sấu lại ngoi đầu lên, cô bắn một phát kết liễu nó. Hai chị em hợp sức kéo nó lên xem, mới phát hiện con cá sấu này quả nhiên bất thường. Một chân của nó gần như đã bị cắn đứt hoàn toàn. Điều đó chứng tỏ bên dưới vùng nước này còn có một con cá sấu khổng lồ hơn đang sinh sống. Quay lại phía hai anh em tân binh, sau suốt 2 giờ tìm kiếm, họ phát hiện trên bờ một dấu vết cá sấu khổng lồ. Lần theo dấu vết ấy, quả nhiên họ phát hiện trong hồ nước nông bóng dáng một con cá sấu. Lúc này Austin đã chuẩn bị sẵn khẩu M2 gắn ống ngắm 8x, nhưng nghĩ lại, dù có bắn chết thì họ cũng không thể qua đó đưa nó đi. Sau khi bàn bạc, hai anh em quyết định quay về mượn một chiếc xuồng độc mộc truyền thống. Ưu điểm của xuồng độc mộc là nhỏ gọn, tiện lợi, có thể khiêng đi trên đất liền. Rất nhanh hai người đã mang chiếc xuồng độc mộc quay lại nơi con cá sấu khổng lồ xuất hiện trong ao. Họ còn phát hiện trong ao có cả một đàn cá sấu con. Đáng lẽ không nên săn cá sấu đang nuôi con, nhưng vì danh dự, hai anh em vẫn bóp cò, bắn trúng con cá sấu mẹ. Con cá sấu trúng đạn lập tức lặn xuống nước. Hai anh em vội tiến lên dùng móc 3 chấu giữ chặt nó, rồi bắn 6 phát kết liễu. Con cá sấu thiện chiến này dài tới 12 feet. Sau khi bắt đủ 5 con cá sấu, họ vui vẻ mang về giao nộp. Đàn anh nhìn những con hàng lớn trước mắt, cũng dành cho họ ánh mắt khen ngợi. Cuối cùng hai anh em nhận được phần thưởng thuộc về mình. Hơn nữa đàn anh còn đồng ý tiếp tục chia thẻ săn cá sấu cho họ. Cùng lúc đó, Tommy cũng phát hiện bên bờ sông một sợi dây câu đang căng. Con cá sấu mõm ngắn hung dữ ấy đang nằm im dưới nước. Tommy không chắc nó lớn đến mức nào. Anh vội nạp đạn vào khẩu súng săn, rồi dùng sức kéo nó lên khỏi mặt nước. Ngay khoảnh khắc đầu cá sấu nổi lên, Tommy biết ngay một mình anh có lẽ không dễ xử lý nó. Thử thách thật sự đã đến. Để tránh một trận giằng co không cần thiết, Tommy tay trái chuẩn bị sẵn súng, tay phải chậm rãi kéo dây câu. Khi đầu cá sấu lại nổi lên mặt nước, anh bóp cò, một phát hạ gục nó. Màn xử lý này phải nói là cực kỳ đẹp mắt. Có được những chiến lợi phẩm này, Tommy cũng vội kết thúc cuộc săn hôm nay. Dù anh chỉ tự mình bắt được 10 con cá sấu, nhưng Joe vẫn rất vui, còn chuẩn bị sẵn tôm chiên làm bữa tối cho anh. Vậy bạn có thấy ghen tị với cuộc sống này không? Ba thợ săn trước mắt đang nhắm vào một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ đang phơi nắng bên bờ. Thấy nó nằm im trên mặt đất, Jacob định dùng khẩu súng săn lặng lẽ xử lý nó, nhưng con cá sấu này rõ ràng không dễ bắt nạt. Đối mặt với nòng súng chĩa tới, nó không hề do dự mà ngoạm thẳng vào. Nếu không phải đang ở trên cạn, e rằng nòng súng cũng phải hứng chọn. Một cú xoay tử thần đầy sát thương. Đúng lúc Jacob đang nghĩ cách đối phó, con cá sấu đã kéo dây câu lao xuống nước. Thông thường cá sấu ở dưới nước dễ xử lý hơn, nhưng vì ba cha con đang dùng một chiếc xuồng độc mộc nhỏ hẹp, nếu gặp lực kéo quá mạnh, họ rất dễ đối mặt nguy cơ lật thuyền. Sau một lúc suy nghĩ, Jacob vẫn chấp nhận rủi ro cực lớn, kéo nó lên khỏi mặt nước. Lúc này con cá sấu chỉ cần nhảy nhẹ một cái là có thể cắn trúng cả 3 người trên thuyền, nhưng trước họng súng uy hiếp, nó lại lặn mạnh trở xuống nước. Trong lúc kéo dây câu, chiếc xuồng độc mộc rung lắc dữ dội, lúc nào cũng có nguy cơ bị lật. May mà lần này Jacob đã chuẩn bị sẵn từ trước. Ngay khoảnh khắc đầu cá sấu nổi lên lần thứ 2, anh bóp cò, một phát kết liễu nó. Đây là con cá sấu mõm ngắn mà Choi đã theo dấu suốt cả tháng trời, vì nó xuất hiện trong ao sau vườn nhà mình. Choi không định mang nó đi bán, mà đem về nhà làm bữa tối. Hôm nay là ngày thứ 6 của mùa săn cá sấu hàng năm. Lúc này chị em Lick đã tới đầm lầy từ sáng sớm. Người ta thường nói chim dậy sớm sẽ có mồi. Họ rất nhanh phát hiện dưới nước một cái đầu cá sấu đang bơi. Hai chị em vốn định chờ nó dừng lại rồi mới bắn, không ngờ con cá sấu này lại bơi thẳng về phía mồi nhử. Thông thường, cá sấu mõm ngắn chỉ kiếm ăn ban đêm ở những nơi không có người, nhưng con này rõ ràng đã quá đói. Nhìn thấy miếng mồi ngay trước mắt, nó chẳng buồn để ý đến thợ săn bên cạnh, ngẩng đầu một cái là nuốt mồi vào miệng. Sau khi nhai đi nhai lại, lưỡi câu đã cắm sâu vào khoang miệng con cá sấu. Ngay sau đó nó kéo theo dây câu lặn xuống nước. Thấy vậy, chị em Lick vội mừng rỡ tiến lên kéo dây câu. Con cá sấu bị móc câu giữ lại rõ ràng vô cùng tức giận, nó phóng mạnh khỏi mặt nước rồi xoay tử thần. Có lẽ lưỡi câu chưa cắm đủ chặt, Chris còn chưa kịp nổ súng, con cá sấu đã thoát khỏi lưỡi câu và biến mất dưới nước. Nhìn miếng mồi ngon đã tới tay lại bay mất.
Hai chị em thề sẽ không dừng lại nếu chưa bắt được nó. Cùng lúc đó, chuyển sang phía cha con Paul, vì họ là hậu duệ của người da đỏ. Tối qua trưởng lão bộ lạc đã giao cho họ một nhiệm vụ vô cùng khó khăn. 25 năm trước, vị trưởng lão tiền nhiệm đã bị một con cá sấu tên chân to giết hại. Cho đến hôm nay, con chân to ấy vẫn còn nhởn nhơ ngoài vòng trừng trị. Nhiệm vụ của hai cha con hôm nay là bắt con chân to. Hai người tới vùng nước nơi chân to từng xuất hiện. Không lâu sau, họ phát hiện bên bờ có một sợi dây câu đang căng cứng. Người cha Paul kéo luôn cả cây tre nối với dây câu lên khỏi mặt nước. Nhìn kỹ lại, họ phát hiện con cá sấu này đang ẩn mình trong bụi lau bên bờ. Vì tầm nhìn bị hạn chế, Paul con không thể dùng súng để ngắm bắn, thế nên người cha quyết định mạo hiểm tiến tới gỡ sợi dây đang mắc kẹt. Sau khi kéo được con cá sấu xuống nước, Paul con nhanh tay nhanh mắt bắn một phát kết liễu nó. Dù con cá sấu này có kích thước khá lớn, nhưng sau khi so sánh bàn chân của nó, hai cha con xác định đây không phải chân to mà họ muốn săn, bởi bàn chân của chân to còn lớn hơn bàn tay người cả một vòng. Ngay sau đó, hai người tiếp tục đi tới điểm mồi kế tiếp, chuyển sang phía chị em Lick. Họ bắt đầu giải mồi dọc theo con sông gần đó. Để tăng tốc độ cá sấu cắn câu, Lick dùng da bò thối đã phơi nắng suốt 3 ngày làm mồi, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc, chỉ cần bóp mạnh là chảy ra thứ dịch đỏ như máu, khiến Chris đứng bên cạnh buồn nôn ngay tại chỗ. Dù vô cùng ghê tởm, nhưng đây lại chính là món ngon mà cá sấu khó lòng cưỡng lại. Sau khi liên tiếp đặt hơn chục mồi nhử, họ quả nhiên phát hiện con cá sấu đã trốn thoát lại nổi lên mặt nước. Dưới sức hút của mùi tanh máu nồng nặc, nó một lần nữa ăn mồi. Ngay trước mặt hai thợ săn, lần này chị em Lick sẽ không để lỡ nữa. Cô chậm rãi kéo sợi dây câu, ngay khoảnh khắc đầu cá sấu nổi lên mặt nước, Lick bắn một phát hạ gục nó. Dù con cá sấu mõm ngắn này không quá lớn, nhưng việc bắt lại được nó cũng đủ khiến hai chị em vô cùng tự hào. Quay lại phía cha con Paul cách đó 100 km, lúc này họ vẫn đang tìm dấu vết của chân to. Vì nhiệm vụ này liên quan tới uy tín của ông trong bộ lạc, Paul cha đứng trên thuyền không ngừng cầu nguyện, hy vọng mình có thể bắt được chân to thành công. Có lẽ lời cầu nguyện đã linh nghiệm, hai cha con rất nhanh phát hiện dưới một gốc cây có dấu hiệu cá sấu cắn câu, nhưng vì dây câu bị kẹt vào gốc cây dưới nước. Bất đắc dĩ, người cha đành cắt đứt dây câu, rồi buộc một đầu vào chiếc thuyền nhỏ. Cố dùng động cơ kéo con cá sấu lên khỏi mặt nước, nhưng thuyền còn chưa kịp khởi động hoàn toàn, sợi dây đã đứt làm đôi. Đúng lúc hai cha con có chút thất vọng, họ phát hiện con cá sấu tự nổi lên mặt nước. Paul cha lập tức lấy cây lao dưới nước ra, cố kéo nó lên khỏi mặt nước, móc câu thuận lợi móc vào răng con cá sấu. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, người con dùng khẩu súng săn bắn một phát kết liễu nó. Sau khi kéo con cá sấu này lên, qua việc đo bàn chân, họ phát hiện bàn chân của nó quả thật rất lớn, phù hợp với đặc điểm của chân to. Nhưng rốt cuộc nó có phải chân to hay không vẫn cần đưa về bộ lạc để nhân chứng tự nhận dạng. Đây là nghề kiếm tiền khủng nhất thế giới. Mỗi năm chỉ làm việc 1 tháng, thu nhập có thể lên tới 2 triệu. Họ chính là những thợ săn đầm lầy lừng danh nước Mỹ. Khi mùa săn cá sấu hàng năm đã bắt đầu được 1 tuần, vùng đầm lầy lại hứng chịu một cơn bão nhiệt đới lớn, khiến các thợ săn buộc phải ở nhà nghỉ suốt 5 ngày. Lúc này giá cá sấu mõm ngắn đã tăng lên mức cao nhất trong 10 năm. Để nắm lấy cơ hội kiếm tiền quý giá này, cha con Paul vừa hết lệnh phong tỏa đã lập tức quay lại đầm lầy. Lúc này trong tay họ vẫn còn 300 thẻ cá sấu cần phải lấp đầy, nhưng vì cơn bão đã đưa lượng lớn nước biển tràn vào đầm lầy, độ mặn tăng cao khiến cá sấu mõm ngắn đều rút về vùng nước ngọt sâu trong đất liền. Điều đó đồng nghĩa hai cha con phải tới khu săn cách đó 30 km. Để tăng tốc độ, Paul và con trai mỗi người lái một chiếc thuyền đệm khí xuất phát. Cùng lúc đó, chị em Lick ở cách đó 100 km nóng lòng quay lại đầm lầy. Khung cảnh trên mặt sông lúc này đã thay đổi hoàn toàn so với 5 ngày trước. Cơn bão cuốn rất nhiều bèo và hoa nổi lên mặt nước, khiến hai chị em rất khó tìm lại những dây câu đã đặt trước đó. Sau khi chạy thuyền rất lâu trên sông, cuối cùng họ phát hiện dưới một gốc cây có dấu hiệu cá sấu đã cắn mồi. Sau khi dọn sạch rong bèo trên mặt nước, ở đầu dây câu kia quả nhiên xuất hiện một con cá sấu đang vùng vẫy. Chris chớp đúng bắn một phát kết liễu nó. Tuy đây là con mồi đầu tiên của hai chị em sau 5 ngày, nhưng con cá sấu này quá nhỏ, gần như chẳng đáng tiền. Nghĩ tới việc có thể làm giảm ham muốn săn mồi của cá sấu, Lick quyết định lấy ra vũ khí bí mật mà mình đã chuẩn bị từ lâu. Hải ly đầm lầy là loài gặm nhấm có thể dài hơn 2 feet. Chúng sinh sôi với tốc độ cực nhanh và xuất hiện dày đặc trong đầm lầy, vì thế cũng trở thành một trong những món ăn yêu thích của cá sấu mõm ngắn. Nhân lúc sau bão, Lick đã thu thập rất nhiều con hải ly đầm lầy nhỏ, chỉ cần treo chúng cùng da bò thối lên làm mồi nhử. Tin rằng cá sấu dưới nước chắc chắn không thể cưỡng lại cám dỗ kép trên lưỡi câu. So với chị em Lick, cha con Tommy lại có vẻ xui xẻo hơn nhiều. Do ảnh hưởng của bão, khu vực nơi hai cha con sinh sống đã xảy ra lũ lụt. Nước lũ sẽ nhấn chìm cả cộng đồng trong vòng 3 giờ. Dù mực nước không ảnh hưởng tới nhà của Tommy, nhưng trước mắt họ có một việc quan trọng hơn săn cá sấu rất nhiều. Đó là giúp hàng xóm, vì nông trại của hàng xóm nằm ngay trên vùng đồng bằng này, ông cần họ hỗ trợ lùa 200 con bò trong trang trại lên khu vực cao hơn. Quay lại phía cha con Paul, sau 1 giờ di chuyển, hai cha con cuối cùng cũng tới được khu săn cách đó 30 km. May mắn là họ vừa đến nơi đã phát hiện dây câu đặt trước đó có thu hoạch. Sau một hồi giằng co dữ dội, người con dùng khẩu súng săn bắn một phát hạ gục con cá sấu. Sau khi kéo cá sấu lên thuyền, hai cha con phân công rõ ràng. Paul tiếp tục tiến lên thu dây câu, còn con trai ở lại đặt mồi mới. Rất nhanh tại điểm tiếp theo, Paul lại phát hiện một con cá sấu mõm ngắn đã nhưng khi kéo nó lên khỏi mặt nước, ông mới nhận ra bên cạnh mình không có khẩu súng đang ở chỗ con trai cách đó 200 mét. Khi con trai đến đã dứt khoát kết liễu con cá sấu. Hai người đàn ông trước mắt thật quá xui xẻo, con cá sấu mõm ngắn khó khăn lắm mới ai ngờ khi kéo lên mới phát hiện hàm của nó gần như đã bị xé đôi. Nhưng thủ phạm không phải đồng loại dưới nước, mà là những con tàu khổng lồ qua lại trên mặt sông. Để tránh tình huống tương tự tái diễn, Chloe quyết định tiến vào một vùng đầm lầy chưa ai đặt chân tới. Lối vào khu đầm lầy được bảo vệ bởi
một cánh cổng kim loại cổ xưa. Người dân địa phương gọi nơi này là cánh cổng địa ngục. Nghe nói mọi con thuyền đi vào đây đều mắc kẹt giữa những đám hoa súng dày đặc, không thể thoát ra. Dù nguy hiểm vô cùng lớn, nhưng dưới vùng nước này chắc chắn đang sinh sống rất nhiều con cá sấu dài hơn 3 mét. Sau vài giây suy nghĩ, Chloe quyết định dẫn theo trợ lý tiến vào đầm lầy. Lúc này chiếc thuyền nhỏ đang khó nhọc len lỏi giữa rừng hoa súng dày đặc, đúng là phú quý luôn đi kèm hiểm nguy. Choi chấp nhận mạo hiểm làm cháy động cơ, đẩy ga lên mức tối đa. Những cột nước cao tới 3 mét liên tục bắn tung lên, cuối cùng hai cha con cũng thành công vượt qua vùng nước này. Sau khi đặt mồi nhử quanh các gốc cây, việc tiếp theo của họ chỉ là ngồi chờ cá sấu cắn câu. Cùng lúc đó, cha con Tommy cũng tranh thủ tiến vào khu vực. Sau khi chưa đầy vài phút sau khi tới nơi, Tommy đã nhìn thấy trên mặt nước 3 chiếc đầu cá sấu nổi lên. Xem ra vùng nước này vẫn còn rất nhiều cá sấu sinh sống. Để bù lại những tổn thất mấy ngày trước, hai cha con bắt đầu đặt mồi dọc theo bờ sông, đồng thời dùng loại sốt cay bí truyền của gia đình. Ở phía cha con Paul cách đó 60 km, họ đã có mặt trong đầm lầy từ 4 giờ sáng để đặt mồi nhử, bởi hôm nay là sinh nhật lần thứ 50 của Paul. Vì vậy, mục tiêu hôm nay của ông là bắt đủ 50 con cá sấu làm quà sinh nhật cho chính mình. Sau hơn 3 giờ làm việc liên tục, cuối cùng họ cũng phát hiện con cá sấu đầu tiên cắn mồi. Paul lập tức lao tới kéo dây câu, cố gắng vật lộn với con cá sấu dưới nước. Không ngờ con cá sấu này cực kỳ hung dữ, nó bất ngờ lao vọt lên khỏi cắn trúng đôi giày của Paul. Người con trai bên cạnh lập tức giương súng săn kiểu Mỹ, kết liễu con cá sấu ngay tại chỗ. May mắn là hôm nay Paul mang đôi ủng thép, ngoài lớp ngoài bị cắn hỏng, bàn chân và các ngón chân đều không bị thương. Rõ ràng đây là một phen hú vía thoát nạn trong gang tấc. Trong khi đó, cha con Tommy hôm nay lại không may mắn như vậy. Trong lúc Joe vật lộn với con cá sấu, ông bị chiếc đuôi khổng lồ của nó quật trúng cánh tay, khiến Joe lập tức mất khả năng chống trả. Phải biết rằng những con cá sấu cỡ này có thể bộc phát lực lên tới 1000 pound chỉ trong chớp mắt. Tommy vội vàng đưa thuyền áp sát bờ, sau đó dùng súng săn kiểu Mỹ giải quyết con cá sấu này. May mắn thay, cánh tay của Joe chỉ bị chảy xước nhẹ, chứ không bị gãy xương. Dù rất đau đớn, nhưng điều đó không ảnh hưởng đến tiến độ săn cá sấu hôm nay của hai cha con. Sau khi kéo con quái vật này lên thuyền, họ đã bắt được con cá sấu thứ 6 trong ngày. Chuyển sang nhóm của Choi, họ phát hiện dấu hiệu cá sấu đã cắn câu giữa đám hoa súng, dây câu căng cứng liên tục kéo dài tới tận bụi cỏ ven bờ. Choi lập tức cho thuyền áp sát vào bờ. Trợ lý Clint cầm dụng cụ tiến lên kéo dây. Quả nhiên đầu dây bên kia nhanh chóng truyền tới một lực kéo cực mạnh, thỉnh thoảng còn vang lên tiếng gầm trầm thấp của cá sấu. Trong tình huống thế này, với tư cách là Choi buộc phải là người dẫn đầu. Hai người phối hợp vô cùng ăn ý. Clint phụ trách kéo dây câu, còn Choi cầm khẩu súng săn tiến vào đám cỏ tìm kiếm con cá sấu. Tiếng gầm ngày càng đến gần hơn. Choi dùng nòng súng gạt đám cỏ sang hai bên, quả nhiên phát hiện bóng dáng con cá sấu mõm ngắn xuất hiện. Cùng lúc đó, cha con Paul cũng phát hiện trên một vùng nước rộng có một đàn cá sấu nổi đầu, khiến họ sững sờ. Đã đến lúc thử tài thiện xạ của cậu con trai. Chỉ thấy Paul con dương khẩu 8 mm trong tay, một phát bắn đã chuẩn xác trúng đầu cá sấu. Người cha thấy vậy lập tức lái thuyền tới, kéo con cá sấu lên thuyền. Tuy nó không lớn, nhưng điều đó lại càng chứng minh tài bắn súng của cậu con trai. Ngay sau đó, cùng với một tiếng súng nữa từ Paul, một con cá sấu mõm ngắn khác cũng bị hạ gục. Cứ như vậy, hai cha con với hiệu suất cực cao đã bắt được 30 con cá sấu mõm ngắn chỉ trong thời gian ngắn. Chỉ còn 20 con nữa là đạt ước nguyện sinh nhật của người cha. Chuyển sang phía cha con Tommy, lúc này họ đã bắt được gần như đầy ắp cả một chiếc thuyền cá sấu. Theo lời Joe mô tả, hôm nay gần như móc câu nào cũng có cá sấu cắn mồi. Rất nhanh sau đó, hai cha con lại phát hiện trên mặt nước một con cá sấu đang vùng vẫy. Vì cánh tay người cha bị thương, sức lực không còn đủ, Tommy phải cố gắng hết sức. Ngay khoảnh khắc cá sấu nhô lên khỏi mặt, lập tức hạ gục nó. Khi tiếng súng vang lên, hai cha con lại thu hoạch thêm một con cá sấu dài hơn 3 mét. Lúc này mồi nhử đã gần như cạn sạch. Joe quyết định không treo mồi nữa, mà dùng móc kiểu Mỹ để săn trực tiếp trên vùng nước rộng. Tommy cũng lập tức hóa thân thành một cao thủ móc cá, dùng lưỡi móc chuẩn xác con cá sấu dưới nước. Dưới sự phối hợp ăn ý của hai cha con, họ đã thành công bắt được con cá sấu cuối cùng trong ngày. Lúc này tải trọng của chiếc thuyền đã đầy, họ quyết định quay về bến cảng để giao hàng. Chuyển sang phía cha con Paul, lúc này họ chỉ còn thiếu 2 con cá sấu là hoàn thành mục tiêu hôm nay. Nhưng trong lúc bắt con cá sấu thứ 49, Paul lại một lần nữa sượt qua lưỡi hái tử thần. Khi ông cúi sát người xuống mặt nước để thu dây, một con cá sấu mõm ngắn bất ngờ lao ra từ bên dưới, suýt chút nữa đã cắn trúng mặt Paul. May mà cậu con trai phản ứng cực nhanh mới giúp ông thoát khỏi nguy hiểm. Sau khi kéo được con cá sấu này lên thuyền, Paul vẫn còn hoảng sợ nên quyết định dừng cuộc săn hôm nay, bởi ở nhà vẫn còn rất nhiều người đang chờ tổ chức sinh nhật cho ông. Dù sinh nhật tuổi 50 của Paul không bắt đủ 50 con cá sấu, nhưng gia đình đã đặc biệt chuẩn bị cho một chiếc bánh sinh nhật hình cá sấu. So ra thì điều đó còn đáng tự hào hơn việc bắt thêm một con cá sấu. Hai cha con trước mắt quả thật quá xui xẻo, khó khăn lắm mới bắt được một con cá sấu mõm ngắn, vậy mà phần đầu của nó lại bị cắn nát bét. Dựa vào mức độ thương tích mà phân tích, chắc chắn đây là tác phẩm của một con cá sấu mõm ngắn cỡ lớn gần đó. Vốn dĩ con này có thể bán được 1000 đô la, giờ ít nhất cũng mất trắng một nửa giá trị. Hai cha con quyết định phải nhanh chóng xử lý con cá sấu khát máu kia, bởi một khi nó đã nếm mùi đồng loại, nó sẽ trở nên không thể kiểm soát. Cùng lúc đó, người cha Paul cũng nhận ra một vấn đề vô cùng nghiêm trọng. Thế là ông vội vàng tăng tốc đi tới điểm bẫy thứ 2. Khi Paul liên tục kéo mạnh dây câu, một con cá sấu mõm ngắn nhanh chóng vùng vẫy nổi lên mặt nước. Cậu con trai bên cạnh lập tức canh đúng, dùng súng săn kiểu Mỹ kết liễu con cá sấu này. Sau đó hai người lập tức kéo cá sấu lên thuyền kiểm tra. Nhưng điều khiến hai cha con lo lắng vẫn xảy ra. Con cá sấu này cũng đã bị tấn công thê thảm, không chỉ chiếc đuôi bị cắn mất một nửa, mà phần đầu và nhiều vị trí khác cũng đầy vết thương rõ rệt. Người mua cực kỳ ghét những con hàng hư hỏng như thế này. Những tổn thất ấy khiến người cha vô cùng bực bội. Ông quyết định hôm nay nếu chưa bắt được con cá sấu khát máu kia thì sẽ không dừng lại. Ngay sau đó, Paul tìm đến một bờ sông, nơi cá sấu thường xuyên bò lên phơi nắng, rồi lấy ra một miếng thịt bò thối đã phơi nắng suốt 5 ngày. Ông bóp mạnh để máu bên trong chảy ra, khiến mùi tanh lan rộng. Cuối cùng treo miếng thịt lên móc câu. Hai người chỉ cần lặng lẽ chờ con mồi cắn câu. Cùng lúc đó,
Ở phía bên kia, đội của Choi cũng đã đến khu săn của mình, vì mấy ngày trước, những con cá sấu bắt được đều khá nhỏ, khiến Choi không kiếm được bao nhiêu lợi nhuận. Vì vậy hôm nay, mục tiêu của hai người là những con cá sấu mõm ngắn khổng lồ dưới nước. Thông thường mà nói, ở mỗi vùng nước đều có một con cá sấu mõm ngắn lớn nhất, được gọi bằng mật danh vua, có thể sống tới 100 năm và thường thích ẩn mình trong những hố bùn dưới đáy nước. Hôm nay, mục tiêu của hai người chính là bắt giữ con vua này. Rất nhanh, họ phát hiện bên cạnh chiếc bẫy đã đặt sẵn có một sợi dây câu đang căng cứng. Khi Choi từ từ kéo sợi dây lên, một chiếc đầu cá sấu khổng lồ nổi lên mặt nước. Choi lập tức khẳng định đây chính là con vua mà họ đang tìm. Nó liên tục xoay cuộn tử thần dưới nước, khiến Clint đứng bên cạnh mãi không thể ngắm trúng yếu huyệt để kết liễu nó. Sau một hồi giằng co, sợi dây câu chịu lực hơn 1000 pound bất ngờ bị đứt, con cá sấu cũng lập tức biến mất dưới mặt nước. Gương mặt Choi đầy thất vọng, nhưng ông không bị lần thất bại này đánh gục. Sau khi đặt lại chiếc bẫy, hai người tiếp tục đến gần đó mai phục, chuyển sang phía cha con Paul. Chiếc bẫy mà hai người đặt ra cuối cùng cũng dụ được con cá sấu khát máu kia tới. Lúc này nó đang nằm bất động trên bờ. Vì tốc độ di chuyển của cá sấu trên cạn còn nhanh hơn con người, nên hai cha con buộc phải cẩn thận áp sát. Đến gần rồi mới phát hiện con cá sấu vẫn chưa cắn câu. Cậu con trai lập tức nhắm vào nó, rồi nổ súng. Đáng tiếc phát bắn không trúng chỗ hiểm, khiến con cá sấu hoảng loạn lao xuống nước. Nó chỉ để lộ nửa cái đầu, bơi thẳng về phía xa. Cha con Paul nhanh chóng quay đầu thuyền, đuổi theo hướng con cá sấu bỏ chạy. Nhưng khi cậu con trai vừa ngắm bắn lần nữa, con cá sấu nhận ra nguy hiểm liền lặn xuống nước, biến mất khỏi tầm mắt của hai người. Ngay khi tất cả đều tưởng nó đã thoát thân thành công, dưới đáy thuyền bỗng vang lên một cú va chạm dữ dội. Hóa ra chính là con cá sấu mõm ngắn ấy đang phản kích hai cha con. Nó điên cuồng húc vào chiếc thuyền nhỏ. Cậu con trai lập tức rút khẩu súng có ống ngắm 8x bắn phát thứ hai, kết liễu con cá sấu khát máu. Hai người ước tính con này nặng tới 700 cân, ít nhất có thể bán được 2.500 đô la. Sau khi gắn thẻ, tải trọng của chiếc thuyền cũng đã chạm giới hạn, vì vậy hai cha con quyết định quay về bến tàu giao hàng. Cùng lúc đó, phía chị em Lick cũng đón nhận một tin vui. Hai người đi tới bên chiếc bẫy, phát hiện dây câu men theo cành cây bị kéo xuống nước. Điều đó cho thấy bên dưới chắc chắn có một con lớn đã cắn câu. Lick lập tức tiến lên, tay không mò lấy dây câu, rồi đưa sợi dây vừa kéo được cho Chris ở bên cạnh. Còn cô thì nâng khẩu Winchester, sẵn sàng tung đòn chí mạng vào con cá sấu. Khi Chris bắt đầu kéo dây câu, con cá sấu mõm ngắn cảm nhận nguy hiểm liền vùng vẫy dữ dội. Sau một hồi giằng co căng thẳng như kéo co, Chris tranh thủ thời cơ, kéo đầu con cá sấu lên khỏi mặt nước. Lick cũng lập tức nổ súng, kết thúc mạng sống của nó. Con cá sấu mõm ngắn này trông gần như lớn ngang con mà Paul vừa bắt được. 2.000 đô la coi như nhẹ nhàng vào túi. Quay lại phía đội Choi, cuối cùng hai người cũng lại phát hiện bóng dáng con vua dưới một gốc cây. Dù con cá sấu đã cắn mồi, nhưng dây câu lại bị quấn vào cành cây. Choi cầm cây sào tre tự chế lên, cố gắng gỡ dây. Sau nhiều lần thử nhưng không thành, ông dùng một sợi dây thừng lớn buộc thuyền với cành cây, rồi khởi động động cơ kéo mạnh, kèm theo một tiếng gãy giòn vang. Cành cây dễ dàng bị kéo gãy làm đôi. Hai người lập tức tiến tới bên chiếc bẫy để thu dây câu. Không ngờ con cá sấu dưới nước bất ngờ dồn sức kéo mạnh, suýt chút nữa kéo Choi ngã xuống nước. Nhưng lần này sợi dây câu vô cùng chắc chắn, dù con cá sấu khổng lồ ấy chống trả thế nào cũng không thể vùng thoát. Sau một hồi vật lộn dữ dội giữa hai bên, trợ lý Clint canh đúng thời cơ, nổ súng kết liễu sinh mạng của con cá sấu. Con vua khiến Choi ngày đêm mong nhớ cuối cùng cũng xa lưới. Nó nặng tới 950 cân, dài đến 4 mét, ít nhất có thể bán được 3.000 đô la. Nếu không có gì bất ngờ, tuổi đời của con cá sấu này còn lớn hơn cả Choi. Bắt được một con như vậy đúng là quá vất vả. Ai cũng biết, súng săn kiểu Mỹ là trang bị thường ngày của dân. Mỗi khi nó xuất hiện, thường có nghĩa là con mồi lớn đã cắn câu nhưng không chịu ngoan ngoãn đầu hàng. Nếu vùng vẫy quá dữ dội, những tay câu sẽ hào hứng rút vật kiểu Mỹ ra, gửi xuống con cá lớn dưới nước một lời chào thân mật. Và ngay lập tức, con cá lớn ấy cũng trở nên vô cùng yên bình. Đây là vùng đầm lầy lớn nhất tại bang Louisiana. Hai chàng thợ săn trẻ lúc này đang kiểm tra mồi kép vừa được treo lên cây, bởi thứ họ muốn câu không phải loài cá bình thường, mà là cá sấu mõm ngắn khổng lồ, được mệnh danh là cỗ máy nghiền thịt của đầm lầy. Vận may của hai anh em vô cùng tốt, cả hai móc câu đều đã dính mồi. Mỗi móc là một con cá sấu mõm ngắn cỡ nhỏ. Đối mặt với hai con cá sấu đang vùng vẫy không ngừng dưới nước, dù chúng có chịu ngoan ngoãn đầu hàng hay không, thợ săn cũng không thể kéo sống chúng lên chiếc thuyền nhỏ. Vì vậy, vợt kiểu Mỹ trở thành cách tốt nhất để xử lý chúng. Austin giao sợi dây câu trong tay cho Blake, còn mình lập tức cầm vợt kiểu Mỹ nhắm vào cá sấu. Để tiết kiệm đạn nhiều nhất có thể, thợ săn cần nhắm thật vào điểm chí mạng chỉ bằng 1/4 trên đầu cá sấu, như vậy mới bảo đảm một phát hạ gục ngay lập tức. Khi hai âm thanh quen thuộc vang lên, hai con cá sấu mõm ngắn cũng được thợ săn kéo lên thuyền thuận lợi. Mẻ này ít nhất kiếm được 3.000 đô la. Cùng lúc đó, ở phía bên kia, James đang cùng trợ lý Marco quan sát khắp nơi trên thuyền, bởi vừa rồi họ đã nhắm tới một con cá sấu mõm ngắn đang phơi nắng dưới nước. So với anh em Blake, cách săn của James lại thô bạo hơn rất nhiều. Anh trực tiếp rút khẩu súng săn kiểu Mỹ đã chuẩn bị sẵn. Khi âm thanh quen thuộc ấy vang lên lần nữa, con cá sấu cũng biến mất khỏi mặt nước. Nếu không có gì bất ngờ, lúc này nó hẳn đã chìm vào giấc ngủ yên bình. Vì vậy hai người lập tức chèo thuyền nhỏ tới vùng nước nơi con cá sấu trúng đạn. James ném chiếc móc 3 chấu tự chế xuống sông, liên tục mò kéo nhưng không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của con cá sấu. Lẽ nào phát bắn vừa rồi không trúng yếu huyệt? Rất nhanh, anh phát hiện trên mặt nước bên cạnh có một vệt dầu loang ánh màu. Kinh nghiệm trước đây cho James biết, đó là máu chảy ra từ đầu cá sấu. Thế là anh lập tức ném móc 3 chấu về phía vệt dầu loang. Quả nhiên lần này anh đã móc được xác con cá sấu dưới nước, kéo lên thành công. Ngay khi hai người vui mừng chuẩn bị kéo nó lên chiếc thuyền nhỏ, James chợt nhận ra một vấn đề nghiêm trọng. Vì họ đang ngồi trên một chiếc xuồng độc mộc nên không thể chở theo một con cá sấu nặng 700 cân chạy trên mặt sông. Sau vài giây suy nghĩ, hai người quyết định mặc áo phao trên thuyền vào người con cá sấu mõm ngắn, làm vậy có thể tăng thêm lực nổi cho nó, để chiếc thuyền nhỏ có thể kéo nó di chuyển trên mặt nước.
chuyển tới phía Brooks cách đó 60 km. Hôm nay ông định dẫn trợ thủ John tiến vào một vùng đầm lầy chưa từng đặt chân tới, bởi trong thời gian bão nhiệt đới, Brooks đã ở nhà nghiên cứu ra một loại mồi nhử mới, chỉ cần bơm máu bò tươi vào những chiếc đùi gà đã chuẩn bị sẵn. Làm vậy sẽ khiến mồi tỏa ra hai loại mùi khác nhau, để kiểm tra xem loại mồi này có hiệu quả thế nào với cá sấu hoang dã. Tối qua ông đã đặt sẵn hơn 30 chiếc bẫy. Rất nhanh sau đó, hai người đã thuận lợi phát hiện dưới một gốc cây có một sợi dây câu đang căng cứng. Khi Brooks từ từ kéo một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ cũng vùng vẫy nổi lên mặt nước, nó cực kỳ hung dữ, suýt nữa quật đuôi trúng người Brooks. Sau một hồi giằng co dữ dội, cuối cùng con cá sấu này cũng được toại nguyện, nó vùng khỏi lưỡi câu rồi biến mất dưới làn nước, thậm chí còn không cho John cơ hội nổ súng. Brooks cho rằng nguyên nhân là do lưỡi câu chưa móc chặt vào con cá sấu. Hai người tức giận quyết định đi tới điểm bẫy tiếp theo để kiểm tra. Chưa đi được bao lâu, họ lại phát hiện trên một cọc gỗ có dấu hiệu cá sấu đã cắn câu, xem ra loại mồi mới do Brooks nghiên cứu thật sự có hiệu quả. John định tiến lên thu dây câu, nhưng lại phát hiện con cá sấu thông minh kia đang ẩn mình giữa những rễ cây dưới nước, lúc này không thể kéo mạnh được. Vì vậy Brooks quấn một đầu dây câu vào chiếc thuyền nhỏ, rồi chậm rãi khởi động thuyền, cố dùng lực kéo của động cơ để lôi con cá sấu ra ngoài. Quả nhiên cách này nhanh chóng phát huy tác dụng. Con cá sấu theo sợi dây bơi ra vùng nước trống. Khi nó nổi lên mặt nước, Brooks nhận định con này còn lớn hơn con vừa rồi. Rút kinh nghiệm từ lần trước, trợ thủ John không định cho nó thêm quá nhiều cơ hội chống trả. Vừa tìm được vị trí thích hợp, anh liền chĩa nòng súng thẳng vào đầu cá sấu. Không ngờ đúng lúc then chốt, khẩu súng săn lại bị kẹt đạn. May mà John phản ứng đủ nhanh, anh lập tức cầm lấy khẩu súng ngắn rồi kết liễu mạng sống của con cá sấu này. Bạn có dám tin không? Hai người đàn ông trước mắt lại ném xác con cá sấu mõm ngắn vừa bắt được trở lại xuống nước, sau đó dùng dây câu buộc chúng vào cành cây dưới nước. Có lẽ bạn sẽ nghĩ họ đang câu con cá sấu lớn hơn, nhưng thực ra đây là một cách bảo quản mà thợ săn thường sử dụng, bởi mùa hè đã tới, nhiệt độ trên đầm lầy không ngừng tăng cao, đã chạm tới mức đáng sợ 108 độ F. Dù cái nóng như vậy khiến mọi thợ săn đều khó chịu nổi, nhưng đây lại là thời điểm tốt nhất trong năm để săn cá sấu mõm ngắn. Nhiệt độ cao có thể kích thích sự thèm ăn của cá sấu, từ đó làm tăng tần suất chúng cắn câu. Khi mặt trời buổi sớm vừa ló dạng, vua đầm lầy Choi vẫn như mọi khi dẫn trợ lý đến khu săn của mình từ rất sớm. Ông đã nóng lòng muốn kiểm tra những chiếc bẫy được đặt từ tối qua. Rất nhanh, hai người phát hiện dưới một gốc cây có sợi dây câu căng cứng. Ở đầu bên kia sợi dây là một con cá sấu mõm ngắn đang vùng vẫy điên cuồng dưới nước, xem ra nó vừa mới cắn câu chưa lâu. Choi lập tức tiến lên, cẩn thận kéo sợi dây câu, còn Clint bên cạnh đã chuẩn bị sẵn khẩu vượt kiểu Mỹ trong tay. Khi tiếng súng vang lên, con cá sấu mõm ngắn này trở thành chiến lợi phẩm đầu tiên trong ngày. Sau khi gắn thẻ, hai người lại phát hiện dưới gốc cây cách đó 10 mét có thêm một con cá sấu đã con này cực kỳ hung dữ. Trong lúc xoay cuộn tử thần, nó vẫn không ngừng gầm rú. Trước tình huống này, vượt kiểu Mỹ hiển nhiên là cách giải quyết tốt nhất. Chỉ trong vỏn vẹn 20 phút, Choi đã thu hoạch được 2 con cá sấu mõm ngắn dài hơn 3 mét, chuyển tới đội Brooks cách đó 50 km. Ông đang dẫn trợ lý tiến vào một vùng đầm lầy có tên là nghĩa địa cây bách. Theo truyền thuyết địa phương, đây là một khu tụ tập cổ xưa của cá sấu. Bên dưới các hốc cây có rất nhiều cá sấu mõm ngắn già nua sinh sống. So với cái nắng như thiêu đốt ở những nơi khác, nơi này lại phủ đầy sương mù, mang đến cảm giác âm u lạ thường. Để tránh bị lạc đường, trợ thủ sẽ ở mỗi ngã rẽ buộc một dải vải màu làm dấu ghi nhớ. Rất nhanh, hai người thuận lợi tiến vào vùng nước âm u này. Vừa tới nơi, họ đã phát hiện trên mặt nước một con cá sấu. Giang thấy vậy liền dựng ngay khẩu vượt kiểu Mỹ, rồi nằm dạp xuống trên chiếc thuyền nhỏ. Khi âm thanh quen thuộc vang lên, con cá sấu mõm ngắn nặng tới 700 cân này đã được hai người thuận lợi kéo lên thuyền, nhưng chỉ dựa vào súng săn thì vẫn chưa đủ. Brooks quyết định đặt thêm vài mồi nhử trong vùng nước này. Khi mặt trời dần lên cao, nhiệt độ trong đầm lầy cũng từ từ tăng lên đến mức khiến người ta khó lòng chịu nổi. Dù lúc này chị em Lick đã bắt được 14 con cá sấu mõm ngắn, nhưng ánh nắng gay gắt khiến hai chị em vô cùng lo lắng. Để giữ cá sấu được tươi, họ phải liên tục dội nước lên thân chúng để hạ nhiệt, bởi nhiệt độ cao sẽ khiến da chúng bong tróc, từ đó làm giá bán giảm mạnh. Rất nhanh, Chris đã phát hiện thành công con cá sấu thứ 15. Trong lúc kéo dây câu, Lick thuần thục cầm khẩu súng săn, kết liễu con cá sấu. Lick đầy lo lắng quyết định tạm dừng cuộc săn. Việc cấp bách lúc này là tìm cách ngăn cá sấu hư hỏng. May mắn là Chris nghĩ ra một cách khá hay. Trước tiên, cô lên bờ gom thật nhiều lá cây, sau đó tưới nước lên lá rồi phủ kín lên thân cá sấu. Cách này có lẽ sẽ giúp da chúng tránh bị ánh nắng chiếu trực tiếp. Cùng lúc đó, đội của Choi cũng đã bắt được 15 con cá sấu mõm ngắn. So với cách cố gắng chống nóng của Lick, Choi quyết định chọn một phương án chắc chắn hơn. Đó là quay về bến trước để cất tạm một mẻ hàng, bởi Choi đã thuê một kho lạnh ngay tại bến. Kho này mỗi ngày có thể tạo ra 400 kg đá, đủ để làm lạnh và bảo quản xác cá sấu, nhưng cái giá phải trả là lãng phí rất nhiều thời gian săn bắt quý giá. Chuyển sang phía đội James. Để tránh cá sấu bị hư hỏng, họ quyết định mạo hiểm cất cá sấu trong một vùng nước kín đáo. Chỉ thấy hai người đem toàn bộ cá sấu bắt ném xuống dưới nước, rồi dùng dây câu buộc chúng vào cành cây. Trợ lý Marco vẫn còn nghi ngại về cách làm này, bởi trong vùng đầm lầy này có tới hàng nghìn thợ săn. Nếu số cá sấu đó bị thợ săn khác phát hiện, thì công sức cả buổi sáng của họ chắc chắn sẽ đổ sông đổ biển. Nhưng James vẫn quyết định đánh cược. Sau đó, hai người lái chiếc thuyền trống tiếp tục đi săn cá sấu. Lúc này, đội Brooks vẫn đang liên tục len lỏi trong nghĩa địa cây bách. Tính đến hiện tại, họ đã bắt được 6 con cá sấu mõm ngắn. Khi hai người tiến vào bờ để kiểm tra cặp dây câu tiếp theo, Brooks phát hiện trên cây có một chòi cao. Thông thường, những chòi cao như thế này đều do thợ săn dựng lên để tiện đứng ở vị trí cao, quan sát con mồi ở phía xa. Vì vậy hai người quyết định chia nhau hành động. Trợ lý John cầm súng săn trèo lên chòi cao, còn Brooks lái thuyền đi kiểm tra dây câu ở những nơi khác. Chưa đầy 10 phút sau, John đã phát hiện trên mặt nước bóng dáng một con cá sấu. Anh nhắm chuẩn con mồi rồi nổ súng.
Brooks ở phía xa nghe thấy tiếng súng liền lập tức quay lại, dưới sự chỉ dẫn của John, hai người thuận lợi kéo con cá sấu trúng đạn lên thuyền. Quay lại phía chị em Lick, lúc này trên thuyền của họ đã chất đầy 20 con cá sấu mõ ngắn, phá vỡ kỷ lục trong năm của hai chị em. Để tránh cá sấu bị hư hỏng, hai người quyết định nhanh chóng quay về bến giao hàng, nhưng trên đường trở về, chiếc thuyền bất ngờ chết máy giữa dòng sông. Hóa ra sáng nay lúc xuất phát, Lick đã quên đổ xăng. Lúc này họ còn cách bến tàu 8 km, hai chị em chỉ có thể bất lực dừng giữa sông, chờ những con thuyền đi ngang qua. Cùng lúc đó, Choi sau khi quay lại đầm lầy đã bắt đầu săn mẻ cá sấu thứ hai, nhưng rất nhanh họ phát hiện những con cá sấu này bắt đầu bong ra. Đây chính là hậu quả do nhiệt độ cao gây ra. Vì vậy Choi quyết định kết thúc cuộc săn hôm nay, lập tức quay về bến tàu giao hàng. Ở phía bên kia, James cũng quyết định thu quân trước 2 giờ chiều. May mắn thay, những con cá sấu họ giấu dưới nước không bị thợ săn khác lấy mất. Chị em Lick cũng đã chờ được bạn mình tới giúp. Không còn nghi ngờ gì nữa, ánh nắng thiêu đốt đã trở thành lá bùa may mắn của mọi thợ săn đầm lầy. Rất nhiều người ngưỡng mộ những tay câu sở hữu vật kiểu Mỹ, bởi dù đối mặt với con mồi hung dữ đến đâu, họ cũng có thể kịp thời rút ra thứ vật kiểu Mỹ có sức sát thương tương xứng để đưa những con mồi lớn vào giấc ngủ êm như trẻ thơ. Đây là vùng đầm lầy lớn nhất tại bang Louisiana, nước Mỹ. Hai nữ thợ săn lúc này đang nhắm tới một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ đang nổi trên mặt nước. Nếu không có gì bất ngờ, đây chắc chắn chính là thủ phạm giết bò mà họ khổ công tìm kiếm. Nhưng lúc này, hai chị em chưa định dùng vợt kiểu Mỹ để bắn, bởi họ không có thuyền, không thể thu hồi xác cá sấu. Vì vậy Chris mang tới một chai máu bò tươi, rồi rải nó xuống mặt nước bên dưới mồi nhử. Rất nhanh, cách này đã thành công dụ được một con cá sấu mõm ngắn. Chris cẩn thận tiến lên thu dây câu. Con cá sấu cảm nhận áp lực liền lập tức kích hoạt kỹ năng xoay cuộn tử thần. Lúc này Lick ở bên cạnh đã chuẩn bị sẵn vợt kiểu Mỹ trong tay. Khi âm thanh quen thuộc vang lên, con cá sấu mõm ngắn nặng tới 700 cân này đã yên bình chìm vào giấc ngủ. Sau khi xác nhận đây chính là con thủ phạm giết bò vừa nổi lên mặt nước, vì không có phương tiện vận chuyển, Chris dùng dây thừng buộc chặt con cá sấu, quyết định dùng con ngựa trắng của Mary kéo nó về lò mổ. Cùng lúc đó, cách đó 100 km, cha cũng đã tới khu săn của mình. Khi mùa săn cá sấu sắp đi đến hồi kết, đầm lầy cũng bước vào mùa bắt tôm hàng năm. Vì vậy các thợ săn đầm lầy đều hóa thân thành bậc thầy quản lý thời gian, sáng săn cá sấu, chiều bắt tôm, tối lại bắt ếch. Cha con Tommy quyết định dùng cả buổi sáng để bắt 10 con cá sấu mõm ngắn. Rất nhanh, họ phát hiện bên cạnh một chiếc bẫy có dấu hiệu cá sấu đã cắn câu. Nhìn theo sợi dây câu đang căng cứng, con cá sấu mõm ngắn kia đang trốn trong bụi lau sậy trên bờ. Lúc này hai cha con không dám hành động hấp tấp, bởi tốc độ di chuyển của cá sấu trên cạn nhanh hơn con người rất nhiều. Tommy vừa kéo dây câu, vừa dùng cây lao liên tục thăm dò. Cuối cùng, con cá sấu bất ngờ phóng ra khỏi bụi cỏ, lao thẳng ra ngoài. Thấy vậy, Tommy vội rút vợt kiểu Mỹ bắn liền 3 phát, đáng tiếc đều không trúng điểm yếu của cá sấu, khiến nó chui thẳng xuống nước. Người cha Joe cũng rất nhanh chóng kéo nó trở lại khỏi mặt nước. Ngay khoảnh khắc cá sấu ló đầu lần nữa, Tommy bắn một phát, kết liễu nó thành công. Sau khi gắn thẻ, hai cha con lập tức lao nhanh tới điểm bẫy tiếp theo, chuyển sang đội James cách đó 80 km. Hôm nay mục tiêu chính của họ không phải săn cá sấu, mà là giúp trợ lý Marco xua đuổi cá sấu. Một nửa thu nhập trong năm của Marco đến từ việc bắt cá da trơn, nhưng vì cá sấu mõm ngắn tràn lan, những tấm lưới mà Marco đặt thường bị cá sấu phá vào ban đêm. Chúng cắn rách lưới, ăn sạch cá da trơn bên trong. Dù bản thân chúng cũng chết trong lưới, nhưng vì Marco không có thẻ săn cá sấu, những con cá sấu chết này không thể mang lại thu nhập cho anh. Điều đó khiến Marco chỉ trong một đêm có thể thiệt hại gần 1.200 đô la. Vì vậy mục tiêu hôm nay của hai người là bắt gọn toàn bộ cá sấu quanh khu nhà anh. Rất nhanh, James phát hiện trên bờ một con cá sấu mõm ngắn đang phơi nắng. Anh không nói hai lời, lập tức rút vợt kiểu Mỹ. Khi tiếng súng vang lên, viên đạn bắn trúng chính xác vào điểm chí mạng của con cá sấu. Sau khi kéo cá sấu lên thuyền, ngay sau đó, Marco lại phát hiện một con cá sấu đã chết dưới nước. Nếu không có gì bất ngờ, con cá sấu mõm ngắn này cũng chết trong lưới cá da trơn. May mà James có thẻ săn cá sấu, nên chiếc lưới quý giá này không bị lãng phí vô ích. Chuyển sang phía cha con Tommy, dưới sự phối hợp ăn ý của hai cha con, họ nhanh chóng bắt được 9 con cá sấu. Chỉ còn thiếu một con nữa là đạt mục tiêu hôm nay. Rất nhanh, người cha James phát hiện trên mặt sông một cái đầu cá sấu nổi lên. Tommy thấy vậy, lập tức đổi sang khẩu súng có ống ngắm 8x. Khi âm thanh quen thuộc lại vang lên, con cá sấu này lăn vài vòng trên mặt nước rồi mất mạng. Sau khi hoàn thành mục tiêu, hai cha con lập tức quay về bến cảng giao hàng. Cùng lúc đó, để tăng tốc độ săn bắt cá sấu, James đặc biệt gọi hai người con trai tới giúp. Hai nhóm phân công rõ ràng, bắt đầu săn cá sấu dọc theo hai nhánh sông. Rất nhanh, chàng trai lực lưỡng Willie phát hiện trên mặt nước một con cá sấu mõm ngắn đang. Anh vội bảo em trai lái thuyền áp sát, còn mình rút vợt kiểu Mỹ bắn trúng con cá sấu. Thấy nó chìm xuống đáy sông, Willie thuần thục ném móc 3 chấu xuống nước. Nhưng điều anh không ngờ là con cá sấu trúng đạn này vẫn chưa chết, ngược lại còn vùng vẫy dữ dội khác thường. Trước tình huống đó, cậu em trai còn non kinh nghiệm, hoàn toàn không thể dùng súng săn nhắm vào yếu huyệt. Cuối cùng, con cá sấu vùng khỏi lưỡi móc rồi biến mất dưới mặt nước, nhưng Willie không định bỏ cuộc. Anh canh đúng vị trí bọt khí nổi lên rồi lại ném móc câu ra lần nữa. Khi con cá sấu một lần nữa bị kéo sát mạn thuyền, để giúp em trai ngắm đúng điểm yếu, Willie trực tiếp dùng tay giữ lấy miệng cá sấu rồi kéo nó nhô lên khỏi mặt nước. Cuối cùng, cậu em không phụ kỳ vọng, một phát bắn đã hạ gục con cá sấu. Quay lại phía cha con Tommy, lúc này họ đã lái thuyền bắt tôm ra tới mặt sông. Hai cha con thả tấm lưới bắt tôm khổng lồ xuống sông. Những mắt lưới cực nhỏ có thể lọc đi rất nhiều tạp chất trong nước, khiến cá tôm dưới đáy sông không còn nơi ẩn náu. Chỉ cần chạy trên mặt sông khoảng nửa tiếng, lưới tôm có thể thu về tới 100 kg cá tôm. So với săn cá sấu, thu nhập từ tôm cá chiếm tới 70% doanh thu cả năm của họ. Khi màn đêm buông xuống, những thợ săn đầm lầy chăm chỉ ấy vẫn chưa ngừng kiếm tiền. Willie dẫn em trai vào đầm lầy bắt ếch. Ở bang Louisiana, ếch là một món đặc sản ngon miệng.
Mỗi ký có thể bán được giá cao 6 đô la. Willy đội đèn pin, mỗi tay chộp một con, dễ dàng bắt đầy cả một lồng. Còn người cha ở phía bên kia đang bắt cá da trơn trong đầm lầy, vì loài cá da trơn này quá nhiều đến mức tràn lan nên chẳng cần tới vợt kiểu Mỹ. Chỉ cần vợt thường cũng có thể bắt được cả mẻ lớn. Vậy bạn có ngưỡng mộ cuộc sống của những thợ săn đầm lầy này không? Trong mắt người khác, đó là một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ dài 4 mét, nhưng trong mắt thợ săn đầm lầy, nó lại là 3.000 đô la biết đi. Khi Willy bắn ra một viên đạn, con cá sấu gần như không hề viên đạn bật ra khỏi người nó và nó nhanh chóng bơi xuống dưới nước. Lúc này Willy vội vàng ném móc 3 chấu xuống nước, tuy đã móc trúng con cá sấu, nhưng nó vẫn vùng khỏi lưỡi móc, rồi biến mất dưới làn nước. 2 lần thất bại liên tiếp khiến Willy vô cùng tức giận, nhưng anh không định bỏ cuộc tại đây. Vì vậy anh lập tức cho thuyền quyết định thực hiện kế hoạch dụ địch của mình. Trước tiên, anh bảo em trai Randy lái còn mình đứng trên bờ. Quả nhiên, 10 phút sau, ở phía trên mặt sông thật sự lộ ra một cái đầu cá sấu. Lúc này, Willy đã chuẩn bị sẵn vợt kiểu Mỹ trong tay, nhưng còn chưa kịp bóp cò, em trai Randy đã lái thuyền quay lại, khiến con cá sấu hoảng sợ lại biến mất dưới nước. Đối mặt với đồng đội báo hại này, trong lòng Willy lúc này chỉ còn biết cạn lời. Cùng lúc đó, Troy đang dẫn trợ thủ tiến tới căn cứ bí mật của mình. Khi mùa săn cá sấu sắp kết thúc, nhu cầu da cá sấu từ các xưởng thuộc gia tăng vọt, khiến da cá sấu mõm ngắn tăng lên mức cao nhất trong nhiều năm gần đây. Để nắm bắt cơ hội lần này, Troy quyết định tới căn cứ bí mật đã 5 năm chưa ghé. Ông từng ở đó trong một bắt được tới 80 con cá sấu mõm ngắn. Sau khi mạo hiểm xuyên qua rừng hoa súng dày đặc, hai người đã tới được vùng đầm lầy hoang vắng này. Vừa đặt chân đến nơi, Troy đã phát hiện mồi nhử đặt từ tối qua đã có thu hoạch. Cái cây nhỏ rung lắc cho thấy dưới nước có một con cá sấu đang điên cuồng vùng vẫy. Troy lập tức tiến lên thu dây câu. Khi đầu cá sấu dần bị kéo lên khỏi mặt nước, nó cũng bắt đầu xoay cuộn tử thần. Nhưng trợ lý Clint cũng không phải tay mơ, anh canh đúng thời cơ, đợi con cá sấu ngừng giãy, rồi một phát bắn tiễn nó đi ngay lập tức. Troy còn chưa kịp vui mừng, họ lại phát hiện ở cách đó không xa, một cái cây lớn đang rung. Cây này rung dữ dội hơn rất nhiều, sợi dây câu cũng căng hết mức, xem ra lần này có một con lớn đã cắn câu. Troy lại chậm rãi kéo dây câu lên khỏi mặt nước. Con cá sấu vừa nổi lên đã vùng vẫy điên cuồng. Nó hung dữ khác thường, trong lúc giãy giụa còn liên tục gầm rít dữ dội, thậm chí cố nhảy lên thuyền tấn công Troy. May mà Clint phản ứng đủ nhanh, áp sát rồi xử lý gọn con cá sấu này, chuyển sang phía cha con Paul cách đó 40 km. Hôm nay họ nhận được một nhiệm vụ đặc biệt. Theo lời kể của những người bắt cua địa phương, một con cá sấu mõm ngắn có mật danh vua háo ăn, thường xuyên tập kích lồng bắt cua của dân làng, khiến các lồng cua bị hư hỏng, gây thiệt hại lớn cho người dân. Vì vậy dân làng góp chung 3.000 đô la, thuê cha con Paul bắt nó về chịu tội. Hai cha con đã đặt sẵn bẫy ở khu vực xảy ra sự việc. Rất nhanh, họ phát hiện tại một chiếc bẫy có dấu hiệu cá sấu đã cắn mồi. Paul vội tiến lên kéo dây câu. Rất nhanh, một con cá sấu mõm ngắn nổi lên mặt nước. Cậu con trai bên cạnh rõ ràng không định cho nó cơ hội giãy giụa, anh canh đúng thời cơ, dùng vợt kiểu Mỹ kết liễu mạng sống của nó. Nhưng con cá sấu này có kích thước khá nhỏ, hoàn toàn không giống vua háo ăn mà dân làng mô tả. Hơn nữa, Paul còn phát hiện trên người nó có những vết thương nghiêm trọng. Loại cá sấu này gần như chẳng tức giận thì phải bắt bằng được con quái vật ăn thịt đồng loại kia. Chuyển sang phía anh em Willy. Sau hơn một tiếng truy tìm, Willy cuối cùng cũng phát hiện những bọt khí do con cá sấu kia tạo ra. Anh lập tức hóa thân thành cao thủ, ném lưỡi móc ra ngoài, đúng như dự đoán. Lưỡi móc đã móc trúng con cá sấu dưới nước, nhưng điều hai anh em con cá sấu này lại không hề có dấu hiệu vùng vẫy. Lẽ nào phát bắn vừa rồi đã có tác dụng? Willy bắt đầu lơi lỏng cảnh giác và quyết định dùng tay kéo nó lên thuyền. Không ngờ con cá sấu bất ngờ xoay người, vùng khỏi lưỡi móc rồi trốn xuống nước. Willy tức giận nhưng không hề hoảng loạn, anh nhấc móc lên, ném thẳng về phía bọt nước. Quả nhiên, danh xưng cao thủ móc câu không phải nói chơi, khi con cá sấu lại bị kéo sát mạn thuyền. Randy không cho nó thêm cơ hội giả chết, một phát bắn đã kết liễu nó ngay tại chỗ. Sau 2 tiếng đồng hồ, cuối cùng con cá sấu khổng lồ cũng được hai anh em kéo lên thuyền. Lúc này, cha con Paul cũng tới điểm bẫy tiếp theo. Nhìn thấy chiếc bẫy bị kéo căng, Paul vốn tưởng cá sấu đã cắn câu, không ngờ kéo lên lại là một con cá da trơn lớn. Con cá này ít nhất cũng nặng 10 cân. Ban đầu định giữ lại làm bữa tối, nhưng nghĩ đến việc dân làng thích dùng cá da trơn để câu cua, hai cha con quyết định thử dùng cá da trơn làm mồi nhử. Quả nhiên, mồi cá da trơn rất nhanh đã phát huy tác dụng rõ rệt. Dưới nước có một con cá sấu mõm ngắn cỡ lớn đã cắn câu. Cậu con trai canh đúng thời cơ, một phát hạ gục con cá sấu. Khi kéo nó lên xem kỹ, Paul khẳng định đây chính là vua háo ăn mà dân làng mô tả, dài 4 mét, nặng 700 cân. Quan trọng nhất là nó thích ăn cá da trơn dùng để câu cua. Điều đó cũng có nghĩa hai cha con đã bỏ túi 3.000 đô la. Cùng lúc đó, phía đội Troy đã bắt được thành công 7 con cá sấu mõm ngắn. Dù sản lượng tại căn cứ bí mật không đạt như ông kỳ vọng, nhưng chỉ trong một buổi sáng, 7 con đã tốt hơn phần lớn các khu vực khác. Rất nhanh, hai người lại phát hiện dưới một gốc cây có dấu hiệu cá sấu đã cắn câu. Khi Troy kéo căng sợi dây câu, một con cá sấu mõm ngắn khổng lồ dần dần nổi lên mặt nước, thân hình càng lớn thì mục tiêu càng rõ. Clint nhắm thẳng vào đầu, một phát kết liễu nó. Con cá sấu mõm ngắn này lớn đến mức hai người hợp sức cũng khó kéo lên thuyền. Sau khi đo đạc, nó dài tới 4 mét, nặng 1.000 cân, là con cá sấu mõm ngắn lớn nhất Troy bắt được trong mùa này. Với kích cỡ như vậy, bình thường đã có giá hơn 3.000 đô la. Nay giá lại đang tăng. Troy ước tính thấp nhất cũng được 5.000 đô la. Xem ra căn cứ bí mật này quả thật không uổng công tìm đến.